Không phải xưởng cơ khí nào cũng cần máy cắt laser, nhưng nếu xưởng của anh rơi vào 3 trường hợp sau thì nên cân nhắc nha. Thứ nhất, xưởng của mình nhận gia công kim loại tấm ngày càng nhiều, nhưng phụ thuộc vào đơn vị cắt ngoài, đợi phôi về là trễ tiến độ liền. Thứ hai, đơn hàng ngày càng nhiều nhưng không dám nhận bởi vì sử dụng máy cắt truyền thống không đạt năng suất cao. Và thứ ba, xưởng muốn làm hàng đẹp hơn để nhận đơn giá cao hơn, nhưng máy cắt truyền thống bị ba vi nhiều quá, đội lên nhiều chi phí. Và đó là một trong những lý do mà các xưởng cơ khí, tủ điện, kết cấu thép dần chuyển sang sử dụng máy cắt laser CNC. Nếu anh chị chưa biết nhu cầu xưởng của mình cần máy công suất bao nhiêu thì comment bên dưới hoặc liên hệ em ngay nha.